Hello, xin chào mọi người. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu một số shop bán squishy chính hãng nhé. Ok. Sorry các bạn, rất lâu rồi mình chưa ra video nhé. Thì bạn nào có Instagram thì các bạn mới có thể tìm được cái shop đấy nhá. Thì ok. Thì cái shop đầu tiên là squishy shop đây, nó ở dòng thứ 3 từ trên xuống dưới. Đó, đây ha. Thì ở đây thì người ta có rất nhiều hàng chính hãng, thế tuy nhiên là ở đây thì người ta chỉ nói tiếng Anh thôi ha. Đây là ở đây có giá cả nhá, 150.000 đây này. Đây ha, có rất là nhiều hàng chính hãng. Và Squishy Shop này nó cũng là một hãng của Squishy đấy. Đây này, fashion đây này. Ở đây bán rất là nhiều Squishy lạ ha. Đây. Đó, toàn bán những Squishy lạ thôi. Squishy này thì mình chưa thấy ai bán. Nó có 295. Nó to bằng hình đây là HP chính đấy. Đây ha. Cái này tuy là cái này có phải hàng chính, không phải hàng chính hãng nhé. Và nó không, đó hàng chính hãng của hãng Eric. Mình nhầm. Đây, Squishy này là 120. Khá là rẻ thôi. Ở đây thì người ta toàn giảm 10% thôi ha. Q đây là của hãng gì đó 260.000 ha. Pony này. Đó, rất là nhiều luôn. Toàn những cái mà khác không có, chủ yếu thôi. Đây, bán rất là nhiều Squishy hay luôn. Đây là Squishy biết vậy 115.000 này. Đó. Rồi bây giờ thì mình sẽ sang tới shop tiếp theo thôi. Đây là cái shop tiếp theo. Shop này tên là Momo Cookie ha. Thì ở đây thì người ta cũng bán rất là nhiều cái ha. Thì ví dụ như là đây, cái cây xương rồng này ha, nó có giá là 300.000 ha. Các bạn nhìn giá đây là 300 RB, tức là 300.000 đó ha. Squishy Halloween cũng có đây. Đây là Squishy mèo 3 cái là 240.000 ha. Đó là hàng chính hãng nên bán khá là đắt. Đây ha. Cái này 130. Đây, mình cũng chưa thấy ai bán Squishy này. Chỉ có 135 rồi, khá là rẻ. Thôi được rồi, bây giờ thì mình sẽ sang tìm một shop tiếp theo thôi. Và đây là một cái shop Squishy là NC. Ở đây cũng bán Squishy mà chưa thấy ai bán lắm. Như là Squishy cô gái này chẳng hạn, cô gái y tá, Squishy con công, thỏ
Thỏ cầm đồng hồ là 270. Ha. Squishy Jumbo Kiwi. Cá ngựa này. Wow. Đây ở đây bán rất là nhiều ha. Rồi, ở đây cũng bán toàn hàng chính hãng luôn. Đó. Bây giờ thì mình sẽ sang tới phần tiếp theo thôi đều. Mình nhầm, phải sang tới shop tiếp theo. Và tiếp theo là một shop này là Squishy Station. Cái này chỉ có trên Instagram thôi. Mình sẽ thấy shop nào bán cái Squishy đâu này. Gì đây? Đây là cái gì? Đây cho con gì? Ở đây cũng bán nhiều Squishy ha. Đấy, rất là nhiều luôn đấy. Đây là Squishy linh vật. Đây là công chúa ếch hành trình hãng này. Hành trình hãng là 140. Thì cho đấy về hành trình hãng. Nó bán cả hành trình hãng và không chính hãng này. Mình sẽ tới shop tiếp theo rồi. Tiếp theo là shop Squishy Factory ha. Ở đây cũng bán rất là nhiều cái, ở đâu cũng bán. Đây là Donut Hello Kitty Halloween. Đây là những mẫu mini này. Đây là cái Emma gì đó ha. Emma em gì nhỉ? Em đu đủ. Bánh mì lát này. Ôi ở đây cũng bán salad luôn à. Salad ở dưới cũng rất là đẹp. Xin lỗi vì mình nói hơi nhỏ ha. Đây ở đây bán rất là nhiều đồ sushi hay. Và các bạn nào muốn mua thì có thể lên đây tham khảo ha. Có cả hàng chính hãng và hàng fake nhá. Rồi và tiếp theo đây có cả cốc mèo nữa, chính hãng luôn. Thôi mình sẽ sang tới cái tiếp theo thôi. Tiếp theo là Shop Only Sweet Cake. Tạm dịch là chỉ có một chiếc bánh ngọt. Đây ở đây có rất nhiều luôn. Đây là Squishy có giải Nhật. Nhà búp bê Nhật. Cú đây, dứa đây, heo này. Đây là gì ta? Cá heo hay cá voi? Cũng là slime
bla bla bla. Mình không biết đọc mấy chuyện này ha. Thì đây ở đây bán rất là nhiều squishy hay ha. Cũng toàn là squishy chính hãng luôn. Đây nè. Đấy. Vì xin lỗi vì mình nói nhỏ vì mình đang bị mất nữa. Đây là đó. Đây nữa mình chẳng biết đây là cái con gì cả. Rồi bye bye và hẹn gặp lại nếu các bạn thích video của mình, hãy cho mình một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè đấy nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.